Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 148, sau khi nghe thấy việc ngoài ám sát Từ Thiên Nhiên, hành động lần này còn có kế hoạch khác thì Vũ Hạo lập tức giật mình. Theo lời ông, việc ám sát Từ Thiên Nhiên chỉ là mục tiêu bề nổi, còn kế hoạch thực sự của ông là trao lại bản thể chi bí, cuốn bí tịch cốt lõi lưu giữ truyền hàng vạn năm của bản thể tông cho Hoắc Vũ Hạo. Vốn dĩ, đây là cuốn bảo điển chỉ có những đời bản thể đấu la kế cận mới được phép xem, ghi chép lại mọi bí mật tối cao của bản thể võ hồn. Đồng thời, Độc Bất Tử thừa nhận rằng bản thể tông đang đứng trước nguy cơ lụi tàn khi những nhân tài kiệt xuất nhất đều hy sinh dưới tay Nhật Nguyệt Đế quốc. Với bản thân đã sức cùng lực kiệt và không còn người kế vị xứng đáng, ông quyết định bước vào trận chiến này với tâm thế sẵn sàng hy sinh. Tuy nhiên, ông cũng lo sợ truyền thừa của tông môn bị đứt đoạn. Lúc này chỉ có hai người, ông thều thào nói: "Ta không thể nhận ngươi làm đồ đệ là điều hối hận nhất đời này." Nói rồi, Độc Bất Tử bảo với Vũ Hạo, ông muốn cậu ấy, người vốn đã sở hữu bản thể võ hồn cùng thiên phú xuất chúng nhất đại lục, sẽ là người mà mình tin tưởng, gánh vác trách nhiệm làm tông chủ bản thể tông kế nhiệm. Điều này cũng bởi Hoắc Vũ Hạo được công nhận là người duy nhất có khả năng duy trì và tiếp nối mạch truyền thừa của bản thể võ hồn. Thế nhưng, dù Vũ Hạo không đồng ý, Độc Bất Tử vẫn đồng ý để Vũ Hạo tùy ý nghiên cứu các cuốn bí tịch cổ. Đồng thời, ông cũng gửi gắm tâm nguyện rằng nếu chẳng may mình phải hy sinh, chỉ mong Vũ Hạo có thể giúp bản thể tông giữ lại ngọn lửa kế cận. Có thể nói, hành động trao gửi bí tịch này thực chất không đơn thuần là truyền dạy võ học mà giống như một lời trăn trối, phó thác tông môn trước lúc lâm chung. Và tất nhiên, Hoắc Vũ Hạo cũng không từ chối. Thế nhưng, cậu ấy đón nhận cuốn điển tịch với lòng nặng trĩu. Qua những lời dặn dò của Độc Bất Tử, Vũ Hạo cảm nhận rõ rệt sự quyết tuyệt, xem cái chết nhẹ tựa lông hồng của một vị cường giả hàng đầu, đồng thời thấu hiểu sâu sắc rằng Thiên Hồn Đế quốc đã cận kề bờ vực diệt vong. Thời gian qua đi, 5 ngày sau, đại điển tế trời của Từ Thiên Nhiên chính thức diễn ra và đó cũng là lúc cuộc ám sát bắt đầu. Rất nhanh, Hoắc Vũ Hạo và Độc Bất Tử chia nhau hành động. Theo kế hoạch, Hoắc Vũ Hạo dẫn người tập kích kho vũ khí của Nhật Nguyệt Đế quốc, trong khi Độc Bất Tử cùng 4 vị siêu cấp đấu la hành thích Từ Thiên Nhiên ngay tại đại điển Tế Thiên. Cùng lúc này, tại hiện trường Tế Thiên, đám đông quần thần Nhật Nguyệt Đế quốc đang quỳ bái. Từ Thiên Nhiên nhìn toàn bộ người ở phía dưới gằn giọng nói: "Chỉ có chậm mới có thể thống trị toàn bộ đại lục, thậm chí cả thế giới." Thanh âm của hắn vừa dứt, từng tiếng cười rùng rợn của hắn ta cũng liền vang lên, khắp quảng trường lan vào từng ngóc ngách. Thế nhưng, khi tiếng cười của hắn ta vừa dứt, một giọng nói đanh thép đột nhiên vang vọng toàn trường quát: "Thật nực cười, sao ông trời có thể dung thứ cho ngươi? Ta sẽ thay trời hành đạo, trừ cử kẻ bảo chúa như ngươi." Dứt lời, một người khổng lồ màu bích lục, cao trăm trượng hiện thân, đó chính là bản thể đấu la Độc Bất Tử, uy chấn thiên hạ. Thấy thế, Từ Thiên Nhiên lập tức hạ lệnh tấn công, mười mấy thân ảnh phóng vút lên không trung. Độc Bất Tử vốn đã ôm quyết tâm quyết tử, ông ngửa mặt cười cuồng ngạo, đồng thời phóng thích ra uy áp khủng khiếp mạnh mẽ, đè bẹp toàn bộ đội hộ vệ đang lao lên. Đúng lúc này, một con hắc long hoàng kim hiện ra, cùng với đó, một tiếng thở dài chợt vang lên nói: "Tại sao ngươi lại làm vậy?" Dứt lời, cực hạn đấu la cấp 99 Long Tiêu Dao hiện thân, lão khuyên Độc Bất Tử hãy dừng tay, đừng tạo thêm quá nhiều sát nghiệp. Đáp lại, Độc Bất Tử lão lớn tiếng cười trào phúng, đồng thời mắng chửi Long Tiêu Dao vì một nữ nhân mà nối giáo cho giặc, một lũ ô hợp với Tà Hồn Sư thì căn bản không có tư cách nói chuyện sinh linh đồ thán. Nói rồi, hai cường giả lập tức giao thủ từ xa, kinh khí của trận chiến bạo phát làm cho tất cả trời đất phải rung chuyển. Độc Bất Tử ngửa mặt lên trời hú dài, toàn thân bùng cháy một ngọn lửa màu tím, uy áp kinh hoàng quét qua toàn trường, vô số hồn đạo sư của Nhật Nguyệt Đế quốc lập tức bị nghiền nát thành bột mịn, ngay cả Long Tiêu Dao cũng bị cỗ khí thế này ép cho thân hình phải lùi lại, trên mặt tràn đầy kinh hãi. Long Tiêu Dao liếc mắt một cái đã nhận ra Độc Bất Tử vậy mà đang đốt cháy sinh mệnh chi hỏa của chính mình, tiếp tục thế này, hồn hạch trong cơ thể lão ngoan đồng kia có thể bị kích nổ bất cứ lúc nào. Thế nhưng, Long Tiêu Dao không biết, Độc Bất Tử vốn đã mang tâm niệm đồng quy vu tận, là muốn kéo toàn bộ tầng lớp cao tầng của Nhật Nguyệt Đế quốc và Long Tiêu Dao cùng nhau xuống mổ. Đến đây, Long Tiêu Dao trong nháy mắt biến sắc, lão hoàn toàn không ngờ đối phương lại chọn cách hy sinh oanh liệt đến vậy. Dưới sự thiêu đốt của sinh mệnh chi hỏa, tu vi của Độc Bất Tử lúc này đã cưỡng ép trở lại cảnh giới cực hạn đấu la. Thấy tình thế nguy cấp, Long Tiêu Dao lập tức mở ra Hắc Ám Thánh Long chân thân, dốc hết toàn lực ngăn cản. Cùng lúc đó, Từ Thiên Nhiên bị cảnh tượng trước mắt làm cho khiếp vía, hắn ta lập tức hạ lệnh khởi động hồn đạo khí cấp 10 Nhật Nguyệt Thần Quang Cháo, cho dù có phải vắt kiệt năng lượng tích lũy mấy chục năm của đế quốc cũng không tiếc. Ở một nơi khác, trong bóng tối, Diệp Tịch Thủy mang theo người của Thánh Linh giáo vẫn luôn lạnh lùng đứng nhìn, cho dù nghe thấy tiếng gọi của Long Tiêu Dao, mụ ta vẫn không có ý định nhúng tay. Trong mắt kẻ độc ác này, tính mạng của hàng trăm vạn sinh linh ở đây chính là chất dinh dưỡng để làm lớn mạnh Thánh Linh giáo, vừa vặn có thể bù đắp lại sự hao tổn của Tử Thần Tháp. Ở phía xa, trong lúc giao chiến, Long Tiêu Dao đã thuyết phục Độc Bất Tử dừng tay, lão nói việc ông tự bạo sẽ chỉ khiến Thánh Linh giáo được tặng một món hời. Thế nhưng, Độc Bất Tử lại âm thầm truyền âm cho lão, tiết lộ toàn bộ kế hoạch. Thực chất trong đại chiến trước đó, Độc Bất Tử đã bị tổn thương, bản nguyên chỉ còn lại 10 năm tuổi thọ,
Ông đã tính chuẩn việc Từ Thiên Nhiên sẽ phải tung ra át chủ bài, khiến Nhật Nguyệt Đế quốc nguyên khí đại thương, tính chuẩn việc Long Tiêu Giao sẽ xuất hiện can ngăn, và càng tính chuẩn mục đích thực sự của Diệp Tịch Thủy khi dẫn Thánh Linh Giáo đến đây để thu thập phong hồn. Mục tiêu cốt lõi của ông chính là giữ chân tất cả những thế lực nguy hiểm nhất ở tại hiện trường này, dùng tính mạng của bản thân để tạo ra cơ hội ngàn vàng cho đồng đội. Nhiệm vụ cuối cùng của chiến dịch thực ra là thừa dịp hỗn loạn để cướp đi thái tử của Nhật Nguyệt Đế quốc Tử Vân Hãn, cũng chính là đứa con trai mà Quất Tử vừa mới hạ sinh, lấy đó làm con tin đe dọa Nhật Nguyệt Đế quốc lui binh, trả lại lãnh thổ cho Thiên Hồn Đế quốc. Nói xong cũng là lúc một tiếng nổ từ người Độc Bất Tử vang lên. Sau khi Độc Bất Tử tự bạo, Thiên Dương Đấu La ở một nơi khác đã đồng thời thành công bắt cóc Tử Vân Hãn. Cùng lúc đó, sau tiếng nổ, Từ Thiên Nhiên tuy may mắn không bị bỏ mạng nhưng cũng phải gánh chịu thương tổn đáng kể. Tuy nhiên, có một chi tiết xuất hiện trong trailer tập 149, đó là cảnh Quất Tử đang quỳ xuống đất rồi lẩm bẩm: "Vân Hãn, dù con không phải do ta sinh ra, nhưng con chắc chắn là con trai ta sẽ làm mọi thứ trong khả năng để đưa con lên ngôi vị cao nhất." Câu nói này của Quất Tử chứa hàm ý rất lớn về lai lịch của đứa bé này. Liệu rằng đó là ai các bạn nhỉ? Theo dõi tiếp những tập sau trên kênh YouTube Review 5 phút các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!